Okay, hello everybody. Thank you for having me here. So I'm going to give a few talks. The first one I'll talk about ankle instability. Xin chào tất cả các bạn, cảm ơn các bạn đã có mặt ở đây. Đầu tiên tôi xin trình bày cái bài mất vững mặt ngoài cổ chân. Okay, so this is the anterior draw test. I'm sure you all know. Đây là test ngang kéo trước tôi đã trình diễn hôm qua rồi các bạn. And so you see when it's really positive, you have this sulcus sign that comes. Các bạn có thể thấy cái điểm mềm vùng cổ chân nó di động lên trước rất là rõ. For an acute diagnosis, it's best to feel the pain over the ATFL about 4 to 5 days after injury. Với những trường hợp cấp thì quan trọng là mình cảm nhận được cái mức độ đau của mình. And from the work of Professor Van Dyke, if there's no pain over the ATFL over 4 to 5 days, then there's no acute rupture. Nếu bệnh nhân không đau thì có nghĩa là không phải chấn thương cấp. Okay, so what about operative treatment? So there's studies showing that operative treatment is the best option, and there's other studies showing that non-operative treatment is acceptable. Vậy điều trị cho trường này là gì thì các nghiên cứu để cho thấy là cái phẫu thuật là cái lựa chọn tốt nhất. Ngoài ra thì cũng có thể một số tác giả báo cáo điều trị bảo tồn trên 6 tháng, trên 6 tuần. Generally speaking, for normal people, i.e. not elite athletes, for normal people, 85% of people will get better within 6 months. Thường với phẫu thuật thì điều trị bảo tồn có thể trên 85% bệnh nhân có thể cảm thấy ổn sau 6 tháng. That's working out, yeah. All right. But after chronic injury, after 6 months, if the patient is still having instability and cannot do sports, then surgery has at least a 95% success. Với những trường hợp mà trên 6 tháng mà bệnh nhân vẫn cảm thấy đau cổ chân và không thể chơi thể thao thì lựa chọn phẫu thuật có thể thành công đến 95%. And the gold standard has always been the open Brostrum Gould operation. Điều trị tiêu chuẩn vàng cho mất vững mặt ngoài cổ chân đấy là phẫu thuật Brostrum Gould mổ mở. And this is a modified Brostrum Gould using suture anchors. Đây là kỹ thuật Brostrum cải tiến sử dụng chỉ neo. After surgery, an accelerated rehab program gives better results. Sau phẫu thuật thì bệnh nhân được khuyến khích tập vận động sớm để kết quả tốt. So for my patients, they have 10 to 14 days in a cast, and after that they can walk normally with a boot and start physiotherapy. Sau bệnh nhân cần đeo nẹp khoảng 14 ngày, sau đó thì 4 tuần bệnh nhân được khuyến khích là tập tỉ chân sớm theo cái khả năng chịu đựng của mình. On average, patients can start running about 3 months after surgery, and full sports, including soccer or something, usually takes about 4 months. Sau 3 tháng bệnh nhân có thể bắt đầu tập chạy và 4 tháng bệnh nhân có thể bắt đầu chơi lại thể thao. Athletes often will be quicker than that. Sự hồi phục bệnh nhân rất là nhanh. And the return to pre-injury play is 90 to 95%. 90 đến 95% bệnh nhân có thể chơi lại thể thao với mức trước chấn thương. So what about the internal brace? There are some misconceptions
Vậy internal brace nghĩa là gì? Thì vẫn còn một vài cái hiểu nhầm chưa chính xác. It should not replace your normal Brostrum Gould operation. Internal brace không phải là cái thay thế hoàn toàn cho cái kỹ thuật Brostrum. It just acts as a check brainer. It acts to protect your Brostrum Gould repair. Cái internal brace chủ yếu là để bảo vệ cái dây chằng của mình cũng như là bảo vệ cái mảnh ghép thôi. So it should not be too tight. Cho nên là mình không được And we'll show the technique. tăng quá chặt, tít quá chặt cái internal brace. We'll show the technique video later so you can see. Ông sẽ trình diễn cái trong video. And it should be mostly extra articular, so it's above, it's superficial to the Brostrum Gould operation. Và cái kỹ thuật mổ thì hoàn toàn là ngoài khớp và ngay rất là nông. The indications for using the internal brace, certainly it's faster return to play in athletes. Vậy cái chỉ định cho cái internal brace là gì? Tức là sử dụng cho những bệnh nhân mà có nhu cầu vận động quay trở lại vận động sớm, đặc biệt là vận động viên thể thao. It may be indicated in patients with generalized hyperlaxity. Thế còn ở trong cái bệnh nhân mà có cái lỏng khớp, lỏng đa khớp ấy, lỏng khớp bẩm sinh thì sao? And it's at least as strong as the native ATFL as soon as it's implanted. Sử dụng cái internal brace thì tạo được cái sức mạnh, tức là ít nhất là bằng với cái thời điểm trước phẫu thuật, tức là trước tổn thương. So this is just a slide showing the strength of the Brostrum with the internal brace versus the normal ATFL. You can see it's stronger. Nhưng mọi người có thể thấy với kỹ thuật Brostrum technique và sử dụng cái internal brace thì cái sức mạnh nó hơn hẳn cái dây chằng bình thường. So just show the video. Mọi người phải xem video. So you do your usual modified Brostrum, so you take the ATFL off the fibula. Cái kỹ thuật Brostrum cải tiến thì người ta cũng giải phóng cái dây chằng vì cái phần này sau khi đứt nó tạo thành cái dải xơ. And we use a suture anchor Định vị cái vị trí khoan cái neo chỉ này. The video is running slowly, I don't know. I'm not sure why, sorry. Okay, so this is the position of the internal, so they've done the Brostrum here. This is the position of the implants for the internal brace. And the internal brace goes over the top of your Brostrum. Đây là cái kỹ thuật sử dụng cái internal brace. Mình để ý cái vị trí người ta đặt cái internal brace. Thông thường nó ngay ngoài cái vị trí của dây chằng. When we do this, can you pause it? So when we do this later on the patient, we can show you this position of this anchor. It's basically just below the articular surface in the talus. Đấy, cái vị trí đặt nó ngay ở dưới sụn khớp. And heading towards the medial malleolus, heading this way. Hơi vào trong một chút. If you head towards the tip of the medial malleolus, you will not penetrate the joint, and it also gives you the longest tunnel length in the Rồi talus. khi mình khoan cái đường hầm của vị trí bên ngoài, phải kiểm soát cái hướng và cái chiều dài đường hầm, tránh khoan vào khớp. And this artery clip is placed underneath the internal brace to make sure that it's not too tight. Và khi mình cố định cái internal brace thì tránh cố định quá căng, quá chặt. Thông thường sẽ hơi lỏng một chút so với cả cái dây chằng mình không. Thì mình cố định chặt quá thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái chức năng của chân. Okay, so we will do this later on in the operating theatre.
Okay, so I always do an ankle arthroscopy first before doing Brostrum. Giáo sư luôn luôn thực hiện nội soi kiểm tra cấp cổ chân trước khi thực hiện cái kỹ thuật Brostrum. Because most patients will have some kind of intra-articular pathology as well. Vì đa phần các bệnh nhân đều có các cái vấn đề ở bên trong khớp. So this is the arthroscopic assessment of the ATFL itself. This is the ATFL here. Qua nội soi thì mình cũng có thể quan sát được cái dây chằng xê măng trước. The tip of the fibula, the talus here. This is the tip of the fibula. And this is the talus. Đấy, có thể ở phía trên đấy là xương mác, ở dưới là xương sên và bên ngoài cái căng đấy là cái bóng của cái ATFL, tức là dây chằng xê măng trước. So you can also make an assessment of the quality of the ligament that you're going to repair. Và qua nội soi thì mình luôn luôn để đánh giá cái sức căng và cái chức năng của cái dây chằng xê măng. Occasionally there may be nothing left to repair, in which case you may consider a reconstruction with a hamstring tendon or something. Một số ca thì có thể mình không cần phải can thiệp, một số ca mình có thể phải sử dụng cái mảnh ghép hamstring để ra cổ. So this is probably the most common intra-articular pathology that you see. This is the low-lying AITFL, the anterior inferior tibiofibular ligament. This is the anterior inferior tibiofibular ligament, syndesmosis. Trong nội soi mình có thể quan sát cái dây chằng chảy mát dưới trước. In quite a lot of patients, the lowest fibers of this ligament are intra-articular and can cause anterior impingement. Mình có thể quan sát ở cái cấu trúc này trong khớp là có thể nó gây cấn, tức là gây. And so this is we take this away, the low fibers. This is another example. You see a low-lying AITFL. You see synovitis around it, and this is causing anterior soft tissue impingement. Qua nội soi thì mình có thể thấy được cái dây chằng chảy mát dưới trước. And this is after it's been removed. Sau khi mình đã giải phóng. You can also deal with osteochondral lesions. This is a microfracture. Có thể có những cái tổn thương bong cái mạch xương sụn trong khớp thì mình có thể làm microfracture. And this is an example of a avulsion fragment from the ATFL. This is the ATFL. This is the avulsed piece. Đôi khi mình có thể thấy bong cái điểm bám của cái dây chằng xê măng trước này. And you can see that the ATFL itself is very lax in this patient. Mình có thể thấy là cái dây chằng xê măng trước nó rất là lặng. So it's also possible to do ligament reconstruction arthroscopically as well. Mình có thể sử dụng cái kỹ thuật này để tái tạo dây chằng, sửa chữa dây chằng qua nội soi được. This is just showing the real anatomy of the ATFL and CFL. You can see they have a common insertion onto the fibula. Đấy là mình qua giải phóng mình có thể thấy dây chằng xương mác trước và cái dây chằng xương gót có thể có chung cái phần điểm bám ở vị trí xương mác. And the vast majority of injuries happen at the fibular side for the ATFL. Only 2% of ATFL injuries are from the talus. Có đến 70% là rách ở vị trí gần điểm bám xương mác, mà chỉ có 2% là rách ở cái vị trí điểm bám của xương sên này. In my experience, it's even less than that. I think I've only seen it maybe twice out of about 700 cases. Ông ấy nhận thấy là cái tỷ lệ đấy có thể nhiều hơn, tức là đứt ở điểm bám mắt cá ngoài nhiều hơn. So it may not be necessary to formally repair the CFL each time. Vì không nhất thiết lúc nào không nhất thiết là mình phải tái tạo sửa chữa cái dây chằng xên gót. Because as you tighten up the ATFL to the fibula, it also tightens up the CFL. Nằm ngang cái dây chằng xên mác trước, còn phần dọc thì chính là dây chằng xên gót. This is a case of mine from a few years ago. The patient's main problem was sublux
subluxing peroneal tendons and a peroneus brevis tear. Bệnh nhân của ông ấy thì có cái bán chật của cái Which is why we have such a large incision. We don't normally make such a big cho nên là incision. ông ấy phải mổ rất là rộng. But you can see that the ATFL is this ligament. Sorry. Còn ông chỉ đây là dây chằng CFL down there, ATFL here. trên gót. And you can see they're both attached to the same point. And they've come off the fibula as one. Thế nên cái vị trí bám của hai dây chằng nó And this is the retinaculum that we'll do for our tool. Okay. So just looking, this is for arthroscopic technique. This is the tip of the fibula again. We need to avoid the superficial peroneal nerve. These are the standard portals for ankle arthroscopy. This one is just medial to the tibialis anterior tendon. Trong các cái đường màng nội soi thì mình cần tránh tổn thương các cái cấu trúc mạch thần kinh, mạch chảy trước hay là cái mạch là cái thần kinh mãng nông. Sometimes it's possible to see the superficial peroneal nerve by bending down the fourth toe. Ngay trước đường mổ mình là cái thần kinh mãng nông, và với cái ngõ ở trong thì nó nằm ngay ở trong gân chạy sau. So then it can be avoided while making your lateral portal. Khi mà mình vào cái ngõ ngoài, quan trọng là mình phải vào đúng vị trí để tránh tổn thương cái thần kinh mãng nông. So again, this is the tip of the fibula, the talus down here. We put a suture anchor in arthroscopically. Đây là quay trở lại cái phần nội soi, cái vị trí mình sẽ giữ cái đường mật và cái vị trí neo. And then we pass the sutures through this is the ATFL. So we pass the sutures through the ATFL. Tức là ông ấy luồn cái chỉ neo qua cái dây chằng rồi. And this is it repaired back to the bone. Sửa lại cái phần xương. I'll skip this. Okay. Any question? Có ai có câu hỏi gì không? Do you do many Brostrum here? We have not performed this technique in our hospital. You wanted to talk about the insertional Achilles tendinopathy? So, insertional Achilles tendinopathy, do you see a lot in now? Yeah. So in the UK, Achilles tendinopathy is in the mid-substance in at least 90% of people. In my experience in Singapore, it's the other way. 90% is insertional, and maybe it must be the same here. So there's a lot of degeneration at the insertion of the Achilles tendon, and there's often a bone spur here. Ông ấy nói là bây giờ ông sẽ trao đổi về cái bệnh lý của gân axin. Thì ông nói là ở Anh ấy, thì 90% bệnh lý gân axin xảy ra ở cái phần giữa, tức là phần gân. Nhưng mà tuy nhiên là ở Singapore thì ông lại thấy là đến 90% bệnh lý gân axin lại xảy ra ở cái vùng điểm bám. Có vẻ cái này cũng gần tương đồng với mình, vì đa phần bệnh nhân của mình cũng có vấn đề viêm điểm bám, dần dần hình thành cái gai xương, cái gai xương ở trên tim huyết quang. And there's a lot of confusion about some of the terminology for this condition. There's 4 or 5 separate pathologies that can occur at the same time, but they're separate issues around the insertion. Và luôn luôn là có những cái thoát hóa, cái viêm ở trong cái gân. Khi mà mình phẫu thuật mình cần phải giải phóng tách cái phần viêm, tách thành các cái gai xương. So there may be this superior
posterior superior calcaneal process, which is raised, called the Haglund. Haglund deformity. This patients often have a sharp bump here. Have you heard of Haglund? Haglund deformity. So this patients who have insertional Achilles problems often have a sharp and high process at the back of the calcaneus. Cái gai xương ở phía sau trên ấy, lấy là người ta gọi cái biến dạng, cái Highland deformity là cái biến dạng Highland. Thì cái gai sau, cái xương sau trên của cái xương gót nó có thể là sẽ thành cái gai xương và làm cái biến dạng cái xương gót, và cái này là một cái gai xương sẽ tạo thành một cái phật sắc và có thể làm tổn thương của cái acin. And then you have the bone spur that's growing up inside the tendon. Và cái bone spur, cái gai xương này có thể bọc lên dọc theo cái đường đi của gân ấy. You may have retrocalcaneal bursitis, so bursitis around the retrocalcaneal bursa, which is in front of the Achilles. Và với khi tổn thương gai xương như thế thì sẽ làm tổn thương cái chức năng của gân, nó giảm dần và sau đó làm tổn thương cái acin. And then you may have some superficial calcaneal bursitis, so the bursa above, superficial to the insertion. There's a bursa there as well, which also can become inflamed. Như thế là với cái tổn thương này là cái điểm toàn bộ cái điểm bám của cái acin là nó sẽ bị viêm và nó lắng đọng cái canxi hóa ở trong đó. So you may have some of these pathologies or all together in different patients. So every patient has the same. Some patient may have one or two. Some patient may have all four at once. Nhưng mà không phải tất cả các bệnh nhân đều giống nhau, mà một số bệnh nhân nó chỉ có 1-2 điểm cốt hóa cái gai xương bị canxi hóa thôi, nhưng mà một số bệnh nhân thì tất cả cái diện bám nó đều bị. For non-operative treatment, stretching exercise for the calf and a heel raise can be helpful. Với cái giai đoạn đầu thì điều trị có thể không cần thiết phải điều trị phẫu thuật, mà những cái bài tập stretching là kéo giãn cái acin, phục hồi chức năng một cách kéo giãn cái acin và dùng cái giày đệm để cái gót nó hơi cao lên một chút thì có thể hữu ích cho bệnh nhân. But of course, this bone never goes away unless you do an operation. Cái biến dạng của xương có thể sẽ không thay đổi gì cả kể cả khi mình làm phẫu thuật. So the operation involves a midline incision from the back. Khi phẫu thuật thì mình có thể rạch ra chính giữa phía sau. I try to preserve the paratenon so that I can repair it afterwards. You try? The paratenon, the covering over the tendon. I try to preserve that as a separate layer so that we can repair it afterwards. Khi mà mình rạch ra thì mình có thể bảo vệ cái bao gân ấy, để sau khi mà khi mình có thể tách cái bao gân ra, để sau này khi mà mình repair, khi mình đã gắn lại cái điểm bám rồi thì mình sẽ tái tạo lại cái bao gân này. And then a midline split of the Achilles. And take the whole Achilles off. Mở cái gân đấy thì cũng là mở ở giữa thôi. So remove the whole Achilles from the bone, and then you have this is the spur. Thế thì khi mà mình bộc lộ toàn bộ cái acin khỏi điểm bám ấy, thì mình sẽ lấy bỏ cái gai xương ấy đi. So we take this off with an osteotope. And once the spur has been removed, you still have this Haglund deformity here. Đấy, khi mà lấy bỏ cái gai xương đi thì các bạn sẽ nhìn thấy cái biến dạng trên kia cũng là một cái biến dạng gai xương nữa. Đây là cái biến dạng mà ông nói là biến dạng Haglund này. So we remove that as well. Và cũng loại bỏ đi luôn. This is it being removed. Just have to be careful not to enter the subtalar joint. Chúng ta khi mà loại bỏ cái gai xương mà làm cái biến dạng ở phía sau trên của xương gót đấy thì rất là cẩn thận, vì nó là khớp dưới sên mà. Nó là khớp giữa xương gót với xương sên. Là khớp dưới sên, vì thế chúng ta đừng làm tổn thương khớp dưới sên. This is an example just of a patient who had a GP gave a steroid injection and then they had a calcaneal avulsion. Đây là một ví dụ về một cái tổn thương của cái TP. The patient suffered TP. No, another doctor gave injection of steroid, cortisone. Như vậy cortisone, tiêm cortisone xong ấy, thì sau đó thì trên cái nền là bị viêm điểm bám nguyên acin, điều trị bằng cách tiêm cortisone.
Thông thường thì chúng ta vẫn dùng tiêm cortisone xong thì bệnh nhân bị tổn thương gân, đứt gân. And then the tendon ruptured at the insertion. Và ông ấy tiến hành phẫu thuật cho cái ca này. Should avoid steroid around the Achilles. So we'll show the technique for the speed bridge. This is how we repair the tendon once we've removed it from the... So the video is running slowly on this computer. You can skip it. So again, midline, you take the tendon off the bone. Rạch ra đường giữa sau giữa nhé. Ông ấy lại bỏ cái rạch ra rất là xin theo cái đường giữa luôn. Và khi mà ông mở gân sang hai bên này, toàn bộ sang hai bên này, thì ông sẽ cắt bỏ cái phần. So then we put these anchors. Gai xương. Anchors in. Once we've taken that, then taken the hagland off. Now we put the anchors in. Thì khi loại bỏ hai xương thì không chỉ ở phía sau mà còn cả phía sau trên nữa. Phía sau trên là cái làm biến dạng hai lần. And these have the fiber tape anchors. So you then put the anchors through the tendon on each side, and then there's another two anchors that come down here. And then you take one limb of the fiber tape Đây là from cái each kỹ thuật side. mà ông đính lại điểm bám bằng cái fiber tape. Fiber tape nó giống như một sợi chỉ không tiêu, tuy nhiên là nó rộng hơn rất là nhiều so với sợi chỉ không tiêu. Vì thế không qua gân thì nó không bị xé. Khi dùng fiber tape thì ông ấy dùng hai cái fiber tape và ông ấy dùng hai cái neo để cố định ở phía trong. Thế sau đó xuyên qua gân thì cố định ra bên ngoài, và khi ra ngoài ông dùng thêm hai cái neo nữa ông cố định bên ngoài. Thì kỹ thuật này giống như kỹ thuật khâu ở trên vai ấy, thì mình hay dùng khâu trên vai. And then you can sew up your split. Sau khi mình đính ở dưới xong thì mình lại khâu cái machine lại theo đường dọc, cái đường mở midline mình đã mở ở chính giữa gân. So this actually gives you a very nice flat repair. Như vậy đây là cái mở cái vạt của gân của nó rất là đẹp. And it's quite strong. Và khi mà mình repair, mình sửa chữa xong thì cái này nó rất là khỏe. For post-operative treatment, I put them in a cast again in equinus for maybe 10 days. Sau khi đó thì ông sẽ bó bột cái chân này, bó bột trong cái tình trạng hơi bị duỗi và vẹo các bạn, gấp bàn chân khoảng 10 ngày. Only 10 days. 10 days in a cast on crutches. And after that, after 10 days, they go into a boot with heel wedges. Sau 10 ngày, đầu tiên là 10 ngày đầu thì là bó bột và phải đi bằng nạng, không tì chân. Đến ngày thứ 10 thì ông bắt đầu cho tì chân. And they can walk with the boot with the wedge. So after 10 days he can use with the weight bearing cast or weight bearing bushwalker. Bushwalker. But with the heel wedge. Yeah. With the heel raise. Khi sau 10 ngày thì ông ấy có thể cho bệnh nhân ấy tì chân với cái điều kiện là ông ấy làm cho cái đệm ở lót ở dưới gót ấy, để gót hơi cao nên có nghĩa là vẫn phải duỗi. What we do is we take a wedge out each day and then like every 2 weeks, so the foot comes up to neutral slowly. Và cái bột đấy sẽ thay đổi tư thế dần dần để làm sao cho bệnh nhân có thể đưa chân lên 90 độ. So actually, protected weight bearing like that gives a stronger repair than if you keep them non-weight bearing. Khi mà mình cho bệnh nhân tì đè mà mình bảo vệ bằng cách là dùng cái bột mà sau đó đệm gót ấy, thì nó sẽ bảo vệ được cái đầu gân mà mình đã tái tạo. Giống chị em đi giày cao gót. Đi giày. So when you use the ray heel shoe, the ray heel shoe for the footwear, you usually use the cast or use the bushwalker. So I personally use a I can show on the next thing I'll show you exactly, but I use an air cast boot. Air cast boot. And you Like the heel. You can get the heel wedges. The heel wedge. The white. There's 5 wedges. Yes. So it starts off, where the heel is quite high and so the foot is pointing down a lot. Yes. And then every 2 weeks we take one wedge out so that the foot comes up slowly to neutral. Yeah, understand. Như vậy là khi mà ông ấy để cho bệnh nhân tì đè ấy, thì ông ấy thường dùng một cái là đó là cái aircast bushwalker, có là cái giày để bệnh nhân đi lại theo chấn thương của chân ấy. Nhưng mà ông sẽ đệm, ông ấy trong cái dùng cái aircast đấy, bushwalker đấy thì ông sẽ đệm gót từ từ, ông ấy giảm cái đệm dần dần. Ví dụ đầu tiên là 5 cm thì sau đó 4 cm, sau đó là 3 cm, 2 cm. For how long you use the weight bearing? Weight bearing bushwalker. Use the boot for maybe another sort of 10 weeks. For 10 weeks. Yeah, so altogether Thời gian là 10 it's tuần. still 3 months. Và có thể đến 3 tháng.
2 weeks cast, 10 weeks boot, so 3 months altogether. How long after repair? How long after operation the patient can do the 90 degree of the ankle? About 10 weeks. 10 weeks. Vậy 10 tuần. Cái thời gian để giảm cái độ cao ấy là 10 tuần. Thì ông cứ giảm 2 tuần một lần, ông điều chỉnh 2 tuần một lần cái độ cao. The success of the operation is very high, but it takes a very long time Yes. for the patient to recover. I'm sure you know that already. I tell the patient 6 months to 1 year before you'll be happy. Okay, but it works in the end. Okay. So any question? Any questions? Có ai có câu hỏi gì không ạ? Em muốn hỏi đấy là mình nói đến việc giảm độ cao trong vòng 10 tuần ấy, thì giảm độ cao từ bao nhiêu? Nó đầu tiên nó tùy thuộc bệnh nhân, có thể bắt đầu là ví dụ như là mà mình lấy cái đệm gót là 5 cm thì sau đó mình sẽ 2 tuần sau mình sẽ giảm xuống 4 cm, 2 tuần sau sẽ 3 cm, thì 10 tuần sau sẽ đến 90 độ của cổ chân. 5 cm đấy là cố định đúng không ạ? Không cố định, nó tùy thuộc vào bệnh nhân. So with the ray heel shoe, how high of ray heels you should use for the patient after operation? So the wedges. Yes, the wedges. They are about 1 centimeter each. So we start off with like 4. We so start with the 4. 4, and then after 2 weeks go to 3. Yes, yes. 2 weeks Đấy, to như vậy 2. đầu tiên thì ông ấy sẽ bắt đầu bằng cái đệm đấy bằng 4 cm. And there's different Different brands. patient, I think. Different brands have, you can get adjustable boots or whatever, but the principle is that the foot starts in about 20 degrees of equinus, and then you just sort of raise it by about 5 degrees or so each 2 weeks until you get to neutral at about 10 weeks or so. Ok. Em có câu hỏi nữa. Đấy là trong thời gian 10 tuần đấy là mình cũng tùy trọng lượng tăng dần đúng không ạ? Đúng rồi. Thì ông bảo weight bearing là tăng dần mà. Tăng dần trong 10 tuần. Yeah, weight bearing actually helps to. So immediately after operation, okay, 10 days after operation, the patient can do the full weight bearing or partial weight bearing. Full weight bearing. Full weight bearing. But with the wedges, as long as the foot stays in the equinus. So the patient, that means the patient should use the crutches for total 3 months. Crutches usually just 10 days. For 10 days only. But after 10 days, After 10 days, they can fully weight bear, fully weight bearing. as long as they're wearing the boot. Có nghĩa là khi mà đi boot walker rồi và đệm gót rồi ấy, thì có thể tì chân hoàn toàn mà không cần phải dùng đến nặng nữa. Như vậy đương nhiên là full weight bearing. It's actually been shown that that gives you the strongest repair because if you keep the patient immobilized, no weight bearing at all, then you have tendon, scar tissue, bone, and it's very weak, the repair. If you have this early weight bearing, you get bone, mineralized fiber cartilage,